Khoảnh khắc sau khi quét mã gọi đồ ăn, trên bàn xuất hiện một bảng quy tắc màu đỏ. Chào mừng đến với thế giới lẩu nửa đêm, vui lòng tuân thủ các quy tắc sau. Lúc này tai vang lên giọng nói lạnh lùng của chủ cửa hàng lẩu. Khách hàng thân mến, chào mừng đến với thế giới lẩu nửa đêm, vui lòng tuân thủ các quy tắc sau. Trong cửa hàng lập tức rơi vào bầu không khí u ám. Nhà hàng lẩu nơi rất tấp nập người mua. Đột nhiên chỉ còn lại mấy bàn khách lẻ tẻ, trên mặt lộ ra vẻ mặt nghi hoặc giống như tôi. 1. Trong cửa hàng chỉ có một người phục vụ, hãy nhờ giúp đỡ khi anh ấy rảnh. 2. Nếu nguyên liệu bị thiếu, vui lòng tìm người phục vụ để thêm vào ngay lập tức. 3. Nếu đồ uống đã uống hết, vui lòng tìm người phục vụ đổ đầy lại ngay lập tức. 4. Xin đừng tự mình bỏ tôm vào lẩu. 5. Xin đừng đi vệ sinh cùng với người phục vụ, hoặc là đừng để hắn phát hiện. 6. Đừng để nhân viên phục vụ phát hiện sự bất thường của bạn. 7. Sau khi người phục vụ khóc 3 lần, bỏ qua tất cả các quy tắc và chạy trốn khỏi nhà hàng lẩu ngay lập tức. 8. Gặp búp bê bông, hãy đáp ứng tất cả những yêu cầu của nó. 9. Giờ ăn từ 12 giờ đêm đến 2 giờ sáng. Vượt quá thời gian cho phép sẽ chết. 10. Vui lòng rời đi sau khi thanh toán. Cuối cùng chúc bạn có một bữa ăn vui vẻ. Điều này có gì vui sao? Chẳng lẽ đây là chương trình lúc nửa đêm, hoạt động đặc biệt của nhà hàng lẩu, có thể không tham gia nhỉ? Vì thiếu kiên nhẫn, tôi đã phớt lờ danh sách quy tắc đó. Đột nhiên khách hàng và phục vụ biến mất một cách và vội vàng chạy trốn khỏi nhà hàng lẩu vô lý này. Tôi đang chuẩn bị rời đi, mấy chàng trai ở bàn phía trước đi trước tôi một bước. Vừa đi đến cửa thì bị nhân viên phục vụ chặn lại. Đó là người phục vụ duy nhất trong cửa hàng sao? Hắn trông bình thường, mặc đồng phục của nhà hàng lẩu, trên mặt là vẻ tươi cười vốn có. Xin chào, xin hỏi có cần gì không? Chàng trai thô lỗ đẩy cô ta. Đừng ngăn cản tôi muốn rời đi. Hắn vậy mà không bị đẩy ngã, vẫn đứng yên tại chỗ, nụ cười vẫn lịch sự. Bạn không hài lòng với dịch vụ của chúng tôi sao? Bạn có thể đưa ra yêu cầu, chúng tôi cố gắng làm bạn hài lòng. Chàng trai lúc này mới cảm thấy có gì đó không ổn, lời nói cũng bớt đi sự tức giận, gì cũng có thể thỏa mãn. Giờ tôi muốn ra khỏi đây, nhưng trả lời anh ta chỉ là những lời nói được lặp đi lặp lại của phục vụ. Xin chào, bạn không hài lòng với dịch vụ của chúng tôi sao? Bạn có thể đưa ra yêu cầu, chúng tôi sẽ cố gắng thỏa mãn bạn. Giống như một robot được thiết lập, ngữ điệu không thay đổi, nửa chữ không thay đổi nói ra câu nói kia. Người đàn ông cao lớn lúc này đang hoảng loạn, tuyệt vọng muốn chạy ra ngoài, bị người phục vụ chặn lại. Cô ta sức lực mạnh mẽ kinh khủng, kéo cậu ta đi về phía bàn. Nụ cười trên khuôn mặt vẫn không thay đổi, cuối cùng tuyệt vọng bị ép vào chỗ ngồi. Người phục vụ lúc này vẫn đang cười. Cô ta ngọt ngào nói, xin chào, xin hỏi bạn muốn uống nước ông mai hay nước chanh? Người con trai đó im lặng không trả lời. Người phục vụ đang là khuôn mặt tươi cười chào đón. Lúc này ánh mắt âm u nói, xin chào, xin hỏi bạn muốn uống nước ông mai hay nước chanh? Nhìn có vẻ chỉ như một câu hỏi thông thường, giờ phút này lại giống như thúc giục. Những người còn lại đều đang khẩn trương nhìn chằm chằm mấy giọt mồ hôi lạnh trên trán chàng trai. Cuối cùng thỏa hiệp, nước ông mai. Người phục vụ bật cười, đổ đầy cho anh ấy một cốc nước ông mai, nhẹ nhàng nói, lẩu sẽ được đưa ra ngay bây giờ. Xin hãy kiên nhẫn chờ đợi nhé. Nói xong, cô ấy bước nhanh về phía tôi. Xin hỏi bạn muốn uống nước ông mai hay nước chanh? Tôi nặng nề trả lời, nước ông mai. Cảm ơn. Cô ta có vẻ vui hơn, rất nhanh lại đi đến trước mặt mỗi khách hàng. Không có ngoại lệ đều là nước ông mai hay nước chanh. Không phải ai cũng thích uống nước ông mai, nhưng nó là câu trả lời đúng đã được chứng minh. Không ai dám thử lựa chọn mới là nước chanh cả. Sau khi gọi đồ uống, cửa hàng lại trở nên im lặng. Tôi phiền não ngồi chờ ở vị trí của mình. Tại sao hôm nay lại đến ăn lẩu, còn lạc vào thế giới lẩu lúc nửa đêm nữa? Cô phục vụ kia cũng mất tích. Những vị khách còn lại nhìn nhau, không dám động đậy. Tôi nhìn khách hàng trong cửa hàng. Phía trước là một người con trai, phía sau là một ông chú. Bên trái còn 2 bàn nữa, một bàn là một người dì trẻ tuổi, còn một bàn là một đôi tình nhân, còn đang mặc đồ đôi. Bọn họ hình như vào cùng một lượt với tôi. Là khách đến vào lúc nửa đêm, tổng cộng 6 người, ngồi ở tất cả các góc của cửa hàng. Vị trí đều không liên quan nhau, còn vị trí của tôi, ưu điểm duy nhất là ở gần cửa, thuận tiện cho việc chạy trốn. Tôi đã xem lại quy tắc của nhà hàng lẩu, nhìn vào 2 quy tắc 2 và 6. 2. Nếu nguyên liệu bị thiếu, vui lòng tìm người phục vụ để thêm vào ngay lập tức. 6. Đừng để nhân viên phục vụ phát hiện ra sự bất thường của bạn. Sau khi suy nghĩ kỹ, tôi quyết định đến quầy gia vị xem một chút. Trước tiên đảm bảo không có nguyên liệu nào biến mất. Ai biết điều gì sẽ xảy ra. Rất vui vì mỗi loại nguyên liệu đều có ở đây. Trái cây rất tươi, thịt bò cũng đầy ắp. Có thể thấy người phục vụ rất cẩn thận. Sau khi tôi lựa chọn theo khẩu vị yêu thích, lấy đĩa và quay lại chỗ ngồi, những người khác cũng học theo tôi. Ngón tay run rẩy, cầm nước sốt trở lại vị trí. Người dì trẻ tuổi đó có lẽ quá căng thẳng khi lấy trái cây vô tình làm rơi dưa hấu xuống đất. Sau đó đĩa cà chua nhỏ trên tay cũng bị rơi xuống đất, cứ vậy mà lăn đến chân tôi. Tôi vội vàng nhặt lên. Giờ phải làm sao? Trên thực đơn cũng không có quy tắc về việc này. Người dì trẻ tuổi đó sợ đến luống cuống, hoảng loạn nhìn quanh bốn phía. Nhân lúc nhân viên phục vụ không nhìn thấy, chạy nhanh trở lại vị trí. Vừa ngồi xuống, người phục vụ đi ra với cái nồi lớn, đặt nó trước mặt người con trai. Súp cà chua có mùi thơm nóng hổi. Người phục vụ tiếp tục đi mang đến cho mọi người, trên mặt lịch sự mỉm cười với chúng tôi. Sau khi cô ấy đem nồi đến cho bàn cuối cùng, chân cô ta dẫm lên của cà chua nhỏ rơi xuống. Trái tim của mọi người trở nên loạn nhịp.
Tôi nhìn chằm chằm vào người phục vụ, chờ đợi động thái tiếp theo của cô ấy. Cô ta đầu tiên cảm thấy ngạc nhiên, rồi trở nên thương tâm, cuối cùng ủy khuất nhìn chúng tôi. Tôi sợ muốn chết rồi, không lẽ cô ấy bây giờ định khóc sao? Nhưng cô ấy không khóc, mà bình tĩnh dọn sạch trái cây trên mặt đất. Sau đó mặt không đổi sắc đi xa. Đó là nhà vệ sinh. Ơn trời, tôi không muốn đi vệ sinh. Tôi nghĩ những người khác cũng không dám vào nhà vệ sinh lúc này. Nồi lẩu cay trước mặt tỏa ra mùi thơm hấp dẫn. Tôi lo lắng chờ đợi người phục vụ để hoàn thành tất cả các quy trình. Lúc này hoàn toàn im lặng, thời gian đặc biệt trôi chậm, khoảng 20 phút. Cô ta đi vệ sinh lâu như vậy sao? Khi người phục vụ bước ra khỏi nhà vệ sinh, tôi không đợi được mà nhìn về cô ta. Ánh đèn mờ nhạt, thị lực của tôi cũng có chút không tốt. Nhưng tôi hình như nhìn thấy ở khóe mắt cô ta có chút đỏ lên. Lúc này tôi mới phản ứng lại, người pháp vụ, cô ấy đã khóc một lần rồi. Cảm giác tồi tệ ập đến với tôi. Cô ta mà khóc thêm 2 lần nữa, chúng tôi phải chạy thoát khỏi nhà hàng lẩu. Lúc đó sẽ là cảnh gì? Tôi bất an nhìn về phía những người còn lại, nhưng lại phát hiện bọn họ đều cúi đầu, không nhận thấy nguy hiểm. Đến lúc anh chàng phía trước đó nhận thấy dấu vết đã khóc của người phục vụ, đã làm một cử chỉ tay với tôi. Sau đó người phục vụ mang đồ ăn cho tôi, còn dịu dàng chuẩn bị khăn nóng cho tôi. Tôi nhớ quy tắc thứ 3, nếu uống hết thì lập tức tìm người phục vụ để thêm đầy. Vậy tôi không uống nữa. Lựa chọn hoàn hảo để tránh cái chết. Lại thấy con tôm trên bàn đã biến mất. Nhớ lại quy tắc thứ 4, xin đừng tự mình bỏ tôm vào nồi lẩu. Tôi lịch sự nói, xin chào, bạn có thể giúp tôi bỏ tôm vào nồi lẩu không? Người phục vụ dừng một chút rồi cười nói, đương nhiên có thể. Cô ta khéo léo cho tôm vào nồi. Nhưng tôi cảm thấy có gì đó không ổn. Tôi quay đầu nhìn vào mắt người phục vụ. Ánh mắt cô ta như ngập nước nhìn về phía tôi. Tôm đã được bỏ vào nồi xong rồi. Hãy dùng thật ngon miệng nhé. Người phục vụ đi chậm chậm về phía bàn cậu bé, phục vụ khách với nụ cười như thường lệ. Tôi nhìn đồ ăn trên bàn rồi nhìn người phục vụ. Có gì đó không ổn. Hình như cô ta thấp hơn một chút. Mắt tôi di chuyển xuống từng bộ phận của cô ta. Khoảnh khắc tôi nhìn thấy chân cô ấy, đùa rơi xuống bàn và phát ra âm thanh đột ngột. Nghe thấy chuyển động của tôi ở đây, người phục vụ quay đầu lại, trong mắt đầy những câu hỏi. Những người còn lại cũng nhìn tôi đầy nghi hoặc. Tôi cố gắng mỉm cười để chứng tỏ không sao. Tôi cau mày, ngay cả thịt vừa ăn cũng sắp nhổ ra rồi. Tôi cẩn thận nhìn người phục vụ, muốn từ trên người cô ta để tìm ra vấn đề, nhưng bị hấp dẫn bởi chuỗi hạt màu xanh lá cây trên cổ tay. Tôi đã thấy cái này ở đâu đó, có thể đã nhận thấy ánh nhìn của tôi. Người phục vụ quay đầu lại lần nữa. Tôi vô thức cầm lấy đồ uống trên bàn, uống một ngụm. Xem xét quy tắc thứ 3, nếu uống xong, xin vui lòng tìm người phục vụ để thêm đầy ngay lập tức. Tôi kiềm chế sợ hãi trước khi người phục vụ rời khỏi bàn, vẫy tay gọi cô ta. Cô ấy nhanh chóng đến và đổ cho tôi nước ông Mai. Lúc này mọi người đều chú ý đến chân của người phục vụ. Người phục vụ cũng nhìn về phía chân mình, cúi đầu hỏi tôi có chuyện gì vậy? Có chỗ nào không ổn sao? Cô ta hình như không biết. Chẳng nhẽ tôi lại đi nói với cô ta là cô không có chân sao? Điều này có thể xáo phạm quy tắc 6. Đừng để nhân viên phục vụ phát hiện ra sự bất thường. Nếu tôi nói hắn không có chân, nhưng như vậy cô ấy có thể nghĩ tôi có gì đó bất thường. Tôi chỉ có thể nói trái lòng mình. Vòng tay của bạn rất đẹp. Người phục vụ cười ngượng ngùng. Vậy hả? Tôi cũng cảm thấy rất đẹp, chỉ là loại này không chắc chắn, dễ vỡ. Tôi cười chiếu lệ. Người phục vụ cuối cùng cũng bỏ đi. Trái tim tôi vừa bình tĩnh lại. Không biết ở góc nào có tiếng hát quỷ dị vang lên. Búp bê bông cô đơn quá, ngồi trên ghế không dám động đậy. Búp bê bông đói quá, xem bạn ăn rau và ăn thịt. Tôi cũng muốn ăn, muốn đem đầu của bạn bỏ vào nồi lẩu, muốn tháo ngón tay của bạn ra và cho vào miệng để nhai. Người khách ở đối diện ơi, cho tôi một miếng được có không? Tiếng hát du dương vang vọng trong cửa hàng, làm tất cả mọi người ngồi bất động ở vị trí, lặng lẽ nắm bắt ý nghĩa trong lời bài hát. Không khí trong cửa hàng có chút sau khi bài hát được lặp lại 3 lần, cuối cùng nó cũng dừng lại. Khi chúng tôi thở phào nhẹ nhõm, búp bê bông lặng lẽ xuất hiện sau lưng người dì trẻ tuổi. Với tiếng hét kinh hoàng của người dì trẻ tuổi, búp bê bông chậm rãi lên tiếng. Vị khách hàng này ơi, tôi một miếng được không? Người dì đó sợ đến hoảng loạn, hoàn toàn quên các quy tắc, chỉ là không ngừng lắc đầu, nói không được. Rõ ràng là dì đã phá luật. Búp bê bông đột nhiên lớn lên, nắm lấy cơ thể của dì, sau đó phát ra âm thanh nhai nhai, làm ra đầu tôi tê dại. Búp bê bông ăn xong liền hài lòng, lại hát bài hát lộn xộn đó. Trong lúc hát bài hát vô lý này, nó tiến về phía tôi, rồi đứng trước mặt tôi, mở to miệng. Vị khách hàng này ơi, cho tôi một miếng. Tôi hít một hơi thật sâu, tiếp tục nói với bản thân rằng các quy tắc là đúng, quy tắc là đúng. Những vị khách còn lại sắc mặt nặng nề nhìn tôi, giống như đang nhìn một người sắp chết. Người phục vụ lúc này cũng quay đầu lại, đầy yêu thương nhìn búp bê bông. Im lặng hồi lâu đem theo dũng khí không sợ chết. Tôi gật đầu nhẹ, được. Búp bê bông cười tê tét. Vậy thì tôi sẽ ăn hết tôm. Búp bê bông liền cười tê tét. Vậy thì tôi sẽ ăn hết tôm. Nó có thực sự đơn giản như vậy không? Tôi vội vàng vớt hết tôm trong nồi lên, đặt nó vào nước chấm và đặt nó trước mặt búp bê bông. Búp bê bông há to cái miệng của nó, một miệng lớn đem hết tôm bỏ vào mồm. Nó vỗ vào bụng, nụ cười hài lòng. Bên trong cửa hàng lại vang lên tiếng hát, lần này có vẻ bình yên, tràn ngập niềm vui.
Búp bê bông hạnh phúc quá. Bụng được no căng thật hạnh phúc. Ngồi trên ghế và ngoan ngoãn biến thành búp bê. Đi đâu cũng phải đưa tôi theo. Tiếng hát dừng lại. Ngay sau đó, búp bê bông đột nhiên biến thành một con búp bê bé xíu. Nó nằm trên mặt đất. Trong ánh mắt mọi người, tôi nhặt lên và để nó ngồi bên cạnh mình. Họ đều thở phào nhẹ nhõm. Tâm trạng căng thẳng của tôi cơ văn chưa biến mất bởi vì tôi muốn đi vệ sinh. Đây rõ ràng không phải là thời điểm thích hợp để đi vệ sinh. Quy tắc 5 được nhớ lại. Xin đừng đi vệ sinh với phục vụ, hoặc là đừng để hắn phát hiện. Nhưng tôi không thể nhịn được nữa. Tôi mạo hiểm và quyết định đánh cược. Người phục vụ sẽ không đi vệ sinh cùng tôi. Trước khi đi nhớ lại những lời hát trong bài hát. Đi đâu cũng phải đưa tôi theo. Tôi cẩn thận bỏ con búp bê bông vào túi. Trong nhà vệ sinh rất bình thường. Tôi muốn nhanh chóng giải quyết nỗi buồn. Ai biết vừa giải quyết xong, tôi nghe thấy tiếng khóa cửa của phòng vệ sinh bên cạnh. Bùm! Âm thanh đặc biệt rõ ràng trong nhà vệ sinh. Tôi nhanh chóng cầu nguyện đó cũng là khách như tôi. Nhưng tiếng khóc phía bên kia lại khiến tôi ngừng lại. Tiếng khóc lại vang lên, qua bức tường lọt vào tai tôi. Hình như là người phục vụ đang khóc. Tôi bất động ngồi trên bồn vệ sinh, sợ thu hút sự chú ý của cô ta. Chờ thêm chút nữa, có lẽ cô ta sẽ ra ngoài sau khi khóc xong. Không ngờ người phục vụ vừa khóc vừa nói chuyện. Tôi thật thất bại. Sao có người bỏ đi mà không thanh toán? Nếu có người dẫm lên cả chùa trên mặt đất thì sao? Cô ta khóc càng thêm thê thảm, liên tục lặp lại điều này. Nhưng câu nghe thật đáng thương. Nếu không bị ràng buộc bởi quy tắc, tôi đã đi an ủi anh cô ấy rồi. Trong đầu tôi nghĩ đến những lời của cô ấy. Không nhận thấy tiếng khóc đột nhiên ngừng lại. Tôi tỉnh lại. Chắc là nhân viên phục vụ đã rời đi rồi, nhưng tôi không dám làm gì cả. Nếu bây giờ mở cửa thì sao? Tôi từ từ mở khe hở ra, không ngờ xương cánh tay của tôi lại bị gãy. Sau đó, tôi lại nghe thấy tiếng cót két ở bên cạnh. Giống như tiếng thịt nhấp nháp trượt trên sàn nhà. Sau đó cô ta mở miệng một cách đáng thương. Tôi khóc trong nhà vệ sinh. Có làm phiền bạn không? Tôi bị dọa giật mình. Sao dám nói làm phiền tôi chứ? Nhanh chóng phủ nhận. Không sao, bạn cứ từ từ. Tôi ra trước. Sau đó, bàn tay mạnh mẽ của người phục vụ đi qua nắm lấy mắt cá chân tôi. Tôi suýt ngã xuống đất. Tôi chỉ có thể đấu tranh tuyệt vọng. Hắn vẫn nắm chặt chân tôi. Trong quá trình kéo liên tục, hạt trên cổ tay người phục vụ đột nhiên bị đứt. Hạt màu xanh rải rác khắp sàn nhà. Âm thanh rõ ràng. Tôi đột nhiên nhớ đến video về hạt rơi xuống đất. Tôi nhìn thấy nó trên tin tức, được báo chí đưa tin. Tiêu đề là một cô gái ở trung tâm mua sắm sau khi tan làm bị cuốn vào thang cuốn. Trong video, người phục vụ đứng im khi bước lên thang máy. Tiếp theo, cô ta bị cuốn vào giữa thang cuốn. Trong lúc giằng co, hạt trên tay người phục vụ bị đứt, rơi xuống đất. Thì ra cô ta đã chết rồi. Vậy đang đối diện với tôi là một người chết sao?